Vietnamese economy forecast to grow fastest in ASEAN. Agriculture sector to adapt to climate change. Hello and welcome to Beastline, brought to you by VTV International. You're with me, Linh Hương. As usual, we'll start our program with several highlights in the economic scene from the past week. Vietnam's 2016 economic growth rate is forecasted to reach 6.3%, first among ASEAN's 6 largest economies. The prediction was made in a report by Oxford Economics, a world leader in global forecasting and quantitative analysis for business and government. The growth is attributed to the expanded commercial market, improvements in trade access, and growth in non-textile industries. Improvements in trade access are expected to make up for slowdowns in some key trade partners, while non-textile industrial growth promotes export diversification. The International Monetary Fund, or IMF, has pledged to provide the State Bank of Vietnam with more support regarding monetary management and reforms in the coming time. This was confirmed by the IMF Managing Director Christine Lagarde as she met with the State Bank of Vietnam Governor Nguyễn Văn Bình on Wednesday. At the meeting, the IMF Managing Director spoke highly of Vietnam's economic achievements over the past years, especially the country's efforts to transform into a market economy, as well as the State Bank of Vietnam's daily central exchange rate policy, which has shown positive results. For his part, State Bank of Vietnam Governor Nguyễn Văn Bình expressed his thanks to the IMF for its constant support over the years in terms of policy consulting and human resources training. He also asked the IMF to continue its support for Vietnam in the coming time. According to Bloomberg, after its difficult start in 2016, Vietnam's stock market has gained back what it lost and is expected to speed up again. Strategists say that the VN Index will soon return to peak numbers thanks to economic growth and corporate profits. At the same time, experts believe that fast-growing consumer and manufacturing sectors will stimulate business profits. Prime Minister Nguyễn Tấn Dũng has recently approved a plan to develop green cities across the country with $223.87 million provided by the Asian Development Bank. The Secondary Cities Development Project 2 will be implemented in 5 years in Hà Giang, Thừa Thiên Huế and Vĩnh Phúc provinces. The project aims at expanding traffic networks, upgrading urban infrastructure services, improving environmental quality, as well as boosting trade, business, tourism activities of local residents. Representatives of Vietnam National Oil and Gas Group, PetroVietnam, and Russia's Rosneft Corporation paid a visit to the Rosneft-operated Lan Tây production platform and an exploration drilling rig in Block 06.1 of Vietnam's coast. The two sides discussed the status of the production program and the implementation of the drilling operation. Following the current exploration well, the company will drill another well in the Nam Quang Sơn Basin. Incorporating the two wells in the same program will ensure synergy between the two projects and help reduce the timelines for implementation of the work. The Rosneft representative said implementation of projects in Vietnam was one of the company's international priorities. According to the Ministry of Finance, many petrol tax rates exist in accordance with integration commitments. Therefore, the Ministry of Finance is working with the Ministry of Industry and Trade to amend tax rates to prevent trade fraud at the import stage. The Ministry of Finance will also strengthen inspections of imported petrol, especially for petrol imported from ASEAN countries and South Korea, to prevent commercial fraud. According to the ASEAN Trade in Goods Agreement and the Vietnam's Free Trade Agreement with South Korea, the tax rate of imported petroleum ranges from only 0 to 5%, but retail prices range from 10 to 20% in 2015. The gap brought benefits to businesses while consumers suffered losses. The Ministry of Finance has asked tax agencies in cities and provinces nationwide to tighten VAT refunding in accordance with the current law. The ministry ordered the tax agencies not to refund taxes for those enterprises which fail to submit the correct documents. All the refunds will be paused until all documents are checked.
The ministry also said that all the VAT refund activities should be carried out and recorded on the official system under management of the ministry. The move is intended to curb fraud during the refunding process. The 15th of March has been recognized as Vietnam Consumer Rights Day. This year, the campaign's activities will focus on consumer safety as one of the 8 basic consumer rights specified in the law on consumer protection. Following the instruction by the Ministry of Industry and Trade, many supermarkets and shopping centers are organizing promotional campaigns. Hotlines and websites have been established for the public in Hanoi and Ho Chi Minh City to gain support on consumer issues. We have just reviewed several economic and business highlights from the past week. Up next, let's talk about how Vietnam's agriculture is dealing with climate change in our crosstalk. Millions of people all over the world switch off their lights for 1 hour this Saturday to celebrate Earth Hour, an annual event to show our care for planet Earth, which feels bigger and bigger impacts of climate change. Among the most vulnerable countries to climate change, Vietnam is experiencing severe impacts of sea level rise and rising temperature, with likely critical impacts on water sources and key socio-economic sectors such as agriculture. So how is Vietnam's agriculture dealing with climate change, and what possible adaptation measures should be put in place to reduce the vulnerability? This week's Crosstalk will delve into these problems with Associate Professor Mai Văn Trinh, Director General of the Institute for Agricultural Environment. But before we begin, let's take a look at the following. Severe drought, saline intrusions, all happening in Cà Mau province, the southernmost part of Vietnam, is considered the most severe for almost a century. These 2 extreme weather events have seriously affected the life of local people. Cái tháng mà nước lên á, thì mình phải đắp bờ bao hết, giữ nước đừng cho tràn. Nếu để tràn thì tôm nó thất thoát. Nắng so với 10 năm về trước là nắng nhiều hơn. Đó, rồi mưa bất thường. Đó, bây giờ nếu mà cái để nó kéo dài vậy á thì dân mình bị đói thôi. Drought and saline intrusions for the last 2 months have wiped out over 28,000 hectares of rice and ruined over 3,000 hectares of shrimp growing. On February the 29th, Cà Mau officially announced the province was facing disaster. Cái biến đổi khí hậu nó đã hiện diện rồi, chứ không còn nói trên lý thuyết nữa. Tức là và cái mức độ nó là ngày càng là thể hiện rõ nét và nghiêm trọng hơn. Thời tiết biến đổi bất thường, lúc mưa thì mưa nhiều, rồi nắng thì nắng hạn cục bộ, rồi là thiếu nước, rồi là triều cường, nước dâng nó làm sạt lở đê, rồi là tràn ngập các cái vùng sản xuất. Cà Mau is a promontory with 3 sides exposed to the sea, meaning it could possibly disappear within the coming decades as sea level rise. The locality loses 100 meters to the sea every year. By 2100, 56% of the province could be left below sea level. And the border defining this southernmost tip of Vietnam will only be known through these artificial dikes. Trước hết, xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Chúng ta vừa theo dõi một đoạn phóng sự về những cái tác động của biến đổi khí hậu đối với tỉnh Cà Mau. Ngoài Cà Mau thì cái tác động của biến đổi khí hậu đang diễn ra như thế nào tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long ạ? Biến đổi khí hậu thì mấy năm gần đây là nó xảy ra tương đối khốc liệt hơn. Bình thường thì tháng 4 thì mùa kiệt đến, nhưng năm nay đến ngay từ tháng 2 và cuối tháng 2 chúng ta đã bắt đầu có kết hợp giữa hạn và mặn, và cho đến nay thì chúng ta đã có khoảng trên 300.000 ha lúa bị ảnh hưởng và khoảng 460.000 ha lúa bị mất trắng. Bây giờ người dân trồng lúa ra cũng không thể thu hoạch được vì là không có thuyền bè để mà vận chuyển, rồi là giá thành của tiền thu hoạch cũng còn đắt hơn người cái giá thành là bán được. Ngoài cái
Hạn mặn ra thì còn rất nhiều cái hiện tượng, ví dụ như là bão, rồi thay đổi các quy luật thời tiết, các quy luật về mùa mưa thì cũng bị thay đổi theo. Mùa hạn thay kéo dài ra, mùa mưa thì ngắn lại, hoặc là cái cường độ mưa thì nó tập trung cao hơn. Nó khi mà mưa đến thì có thể gây ra mưa lũ và ngập rất nhiều. Cái nhiệt độ thì tăng lên, thì theo dự báo của chúng tôi thì nhiệt độ tăng lên thì vào đến những năm 30 thì năng suất cây trồng có thể giảm khoảng 5 cho đến 12%, thậm chí có thể 15% tại những cái vùng mà bị có nhiệt độ tăng lên cao hơn. Đó là những cái tác động của biến đổi khí hậu đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long. Vậy thì còn các khu vực khác của Việt Nam thì ra sao? Biến đổi khí hậu đã có những ảnh hưởng như thế nào đối với nông nghiệp tại các vùng, ví dụ như là vùng duyên hải Nam Trung Bộ hay là khu vực miền Bắc ạ? Thì ở Việt Nam có 8 cái vùng sinh thái nông nghiệp, thì hầu như mỗi vùng có bị tác động ở một cái khía cạnh khác nhau. Miền núi phía Bắc ấy, thì thường là tác động bởi cái nhiệt độ nó tăng lên thì ít hơn, nhưng mà do cái quy luật của thời tiết thay đổi, ví dụ như là mùa khô thì sẽ bị kéo dài ra, mùa mưa thì kéo ngắn lại, nhưng mà cái cường độ mưa thì lớn lên. Do đó là hạn thì cũng hạn dài, hạn nặng, và lũ lụt do mưa, xói mòn do mưa thì cũng là nhiều. Và thứ hai là hệ thống thủy sản ở các cái kênh, ao, hồ, rồi các cái hồ chứa nó cũng bị thay đổi theo. Các cái lượng nước ở trong hồ chứa của các cái vùng này thì nó cũng bị cạn sau mùa khô và hầu như là bị thiếu nước cho vụ đông xuân. Ở đồng bằng sông Hồng thì rét đậm hơn vào cuối của mùa đông, thường là vào cuối của tháng 1 và tháng 2. Một cái quy luật nữa là cái vụ xuân ấm của đồng bằng Bắc Bộ. Thường là ngày xưa thì cái tần suất xuất hiện của nó ít hơn, khoảng 13 đến 11 năm. Nhưng mà gần đây thì nó có thể là kéo nó ngắn lại 3 đến 4 năm. Và cái hậu quả nó thì tương đối lớn. Vì những năm vụ xuân ấm thì có thể là năng suất cây trồng có thể giảm từ 50 cho đến 70%. Đặc biệt là mưa vào cuối của cái vụ mùa thì là mưa cũng là mạnh mẽ hơn, và thường nó làm cho mất mùa ở cái vụ này rất nhiều. Miền Trung mưa cuối vụ lại càng mạnh hơn, và năm 2009-2010 thì chúng ta thấy là khoảng 6 tỉnh miền Trung là bị ngập toàn bộ và mất hết cái vụ mùa, không thu hoạch được gì cả. Đặc biệt là Tây Nguyên thì cái tình trạng hạn hán này kéo dài, và năm nay Tây Nguyên cũng đang bị hạn hán. Dự báo là sang tháng sau thì sẽ bị mạnh hơn nữa. From 1994 to 2013, Vietnam ranked 7th in global climate risk, with 392 average annual casualties and an estimated loss of 1% GDP due to climate change-related disasters. In the worst-case scenario of high emissions, by the end of the 21st century, Vietnam's annual temperature will rise by 2.1 to 3.6 degrees Celsius. Rainfall will increase by 1.8 to 10.1%, and the sea level will rise from 65 to 100 centimeters compared to 1999. Drought, erosion, flash floods, and saltwater intrusion are expected to cause continued damage to the country's agricultural production. Thưa ông, với những cái kịch bản khác nhau của biến đổi khí hậu, với những cái mực nước biển dâng khác nhau và nhiệt độ tăng lên cũng khác nhau, thì nông nghiệp của Việt Nam sẽ chịu những cái tác động như thế nào? Với kịch bản phát thải cao thì đến năm 2000, cuối của thế kỷ 21 thì 2100 thì nước biển có thể dâng lên đến khoảng 1 mét. Một diện tích rất lớn của đồng bằng sông Cửu Long sẽ bị ngập. Một số diện tích của đồng bằng sông Hồng và miền Trung cũng sẽ bị ngập theo. Một số thì bị mất trắng, một số thì bị ngập vẫn còn có thể canh tác được, nhưng mà phải chuyển sang nuôi trồng thủy sản. Chúng ta mất khoảng 12% diện tích đất canh tác nếu như bị nước biển dâng. Vâng, cả nước. Nếu như nước biển dâng khoảng 1 mét. Nếu mà nhiệt độ tăng, ví dụ như miền Bắc Trung Bộ là nhiệt độ sẽ tăng nhiều hơn, và cái ảnh hưởng do nhiệt độ tăng sẽ lớn hơn. Vì khi nhiệt độ tăng thì cái thời gian sinh trưởng của cây trồng nó bị rút ngắn lại, và cái thời gian mà tích lũy và quang hợp cũng như tích lũy carbon vào trong cây nó cũng bị rút ngắn theo. Và như vậy thì cái sản lượng, cái biomass, cái sản lượng của cái sinh khối ở trong cây trồng cũng như là cái năng suất cây trồng nó cũng bị giảm đi. Ông đánh giá ra sao về cái sự chủ động của ngành nông nghiệp Việt Nam khi ứng phó với biến đổi khí hậu từ trước đến nay ạ?
Vâng, lịch sử của nền nông nghiệp Việt Nam là lịch sử vừa sản xuất, vừa phát triển và vừa chống lại thiên tai. 75% là cái nền nông nghiệp trồng trọt và thủy sản là phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết. Hàng năm đã có rất nhiều các cái công trình mà để ứng phó chống lại thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu. Ví dụ hệ thống đê kè ở các cái bờ biển để chống lại sóng, hệ thống đê ở các ven sông để chống lại lũ hoặc là chống xâm nhập mặn. Rồi hàng loạt các cái chống rét, rồi là các cái biện pháp canh tác có thể là phù hợp với từng cái thay đổi của nhiệt độ, thời tiết, rồi lũ lụt, rồi quy hoạch mùa vụ cũng phải thay đổi theo từng vùng như thế. Và trong tương lai thì nhà nước cũng đang đầu tư rất nhiều vào ứng phó biến đổi khí hậu. From this tiny shrimp larvae to these healthy big adult shrimp. No feeding, no antibiotics, no chemicals are needed. In fact, all that is necessary is that farmers must raise their shrimp in their mangrove forests and ensure the mangroves achieve a 50% cover rate. This is what the Mangrove and Markets, or MAM project, is all about. The MAM project has helped farmers like Hương Duyệt reap the benefits of mangroves in shrimp cultivation. Trước đây thì mình làm thì là không có là mình làm mò. Còn sau này là mình được cái dự án MAM đưa vô đi tập huấn, mình biết được cái kỹ thuật bây giờ là thả con giống như thế nào mà nó thích hợp, rồi đo độ mặn đó như thế nào, rồi thả mật độ bao nhiêu con trên 1 mét vuông. Thì với dự án này thì nó tăng đi là cũng khoảng cỡ chừng 15%. Trước đây giả sử là từ 20 con trở lên 1 ký, bây giờ là 1 ký có 16-17 con thôi. Nó đạt cái hiệu quả nó cao hơn. The MAM project is an initiative of the SNV and the International Union for Conservation of Nature, or IUCN. As living naturally in these mangrove forests, shrimps are marked organic, having higher quality without having to use any kinds of chemicals and antibiotics. As such, it opens chances for farmers to improve income and export their products. Thứ nhất là cái sản phẩm, cái hương vị của nó rất là ngon, thơm ngon và màu sắc của nó cũng đẹp. Việc kinh doanh tôm sinh thái là nó mở rộng thị trường và giúp cho doanh nghiệp gia tăng cái sản phẩm xuất khẩu cho các cái hệ thống, nhất là các hệ thống siêu thị lớn và các hệ thống phân phối lớn. Người tiêu dùng thì người ta càng có hướng đến những cái sản phẩm sinh thái, hướng đến những sản phẩm hữu cơ và sản phẩm an toàn, cho nên cái cơ hội của cái sản phẩm này ngày càng mở rộng. The mangroves, in addition to being very productive and supporting the requirements of shrimp and crab and fish, they protect the coastline, and they also bind the soil so that erosion and the penetration of salt water into the agricultural areas it can't be stopped by the mangroves, but the mangroves are very effective at regulating the salt water inflow and binding the soil so that it's as stable and strong as possible. Cà Mau province now accounts for 50% of total shrimp export to Vietnam. However, local shrimp industry has recently been affected by salt water intrusions. The MAM initiative has highlighted the importance of sustainable agriculture production that does not disturb the environment. Ông đánh giá ra sao về mô hình nuôi tôm trong phóng sự trên và khả năng nhân rộng cái mô hình này ở các nơi khác của đồng bằng sông Cửu Long ạ? Thực sự thì nuôi tôm ở ven biển đấy là một cái rất có lợi mà người dân có thể phát huy được cái điều kiện mà họ vừa bị xâm nhập mặn nhưng mà vẫn có thể nâng cao được cái thu nhập của người dân. Đây là một cái mà gọi là tận dụng vốn tự nhiên sẵn có để mà sinh lời, vừa đảm bảo được là cái sinh thái, vừa đảm bảo được bảo vệ được cái ven biển. Cái chất lượng của thủy sản ở đây cũng là rất là tốt và nó có thể nhân rộng cho tất cả các cái tỉnh ven biển, không những đồng bằng sông Cửu Long mà có thể là duyên hải miền Trung hoặc là kể cả đồng bằng sông Hồng. Tuy nhiên thì anh phải đảm bảo được là giữ được cái rừng ngập mặn. Có một số mô hình thì quá hướng về cái lợi ích của nuôi tôm, để rừng ngập mặn nhiều thì cái năng suất tôm lại không cao
và một số người thì chặt bớt đi thì dần dần thì rừng ngập mặn sẽ bị mất. Và cái sinh thái bền vững ở đấy nó không còn nữa, và cái tôm nó sẽ sinh ra dịch bệnh thì rất nhiều. Ngoài cái mô hình nuôi tôm kể trên thì ông có thể chỉ ra một số những mô hình phát triển nông nghiệp mà ứng phó, thích nghi với biến đổi khí hậu được không ạ? Chúng ta còn có rất nhiều cái mô hình ở trong nội đồng, ví dụ như là những cái vùng mà bị xâm nhập mặn ở nước biển dâng ấy, mà cấy lúa không còn hiệu quả nữa thì chúng ta có chuyển thành nuôi lúa và tôm. Ví dụ như mùa nước cạn thì người ta có thể nuôi trồng lúa, còn mùa nổi thì có thể nuôi tôm hoặc nuôi cá. Và đây là mô hình mà có hiệu quả kinh tế rất là cao, vì một cái vụ tôm ấy, thu hoạch thì có thể là thu được nhiều hơn cái vụ lúa mà mất đi, mà đồng thời lại con tôm thì có thể sử dụng được cái thức ăn từ cái vụ lúa trước để lại. Và cái cây lúa thì lại sử dụng được cái phế thải từ cái con tôm, từ cái đất trồng tôm trước. Và như vậy thì người ta giảm được rất nhiều cái chi phí về phân đạm, về phân bón, và hầu hết là không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật. Do đó là cái sản phẩm tôm thì trong sạch, sản phẩm lúa cũng sạch. Và những cái vùng mà bị xâm nhập mặn như thế thì người dân ở trong đồng bằng sông Cửu Long người ta xây dựng các cái miệt vườn, người ta quật thành các cái luống và trồng cây ăn quả trên luống đó, và bên dưới thì nuôi cá. Mô hình hay thì các cái vùng mà đất thành phần cơ giới nhẹ thì người ta chuyển sang trồng màu, ngô, rồi trồng khoai, trồng các cây đậu thì thu nhập cũng khá hơn, và hầu như là không gặp có nhiều khó khăn về nước tưới ở trong vụ xuân. Những mô hình mà ông vừa kể ra trên thì chỉ có thể áp dụng được với những cái nơi mà tác động của biến đổi khí hậu chưa nhiều, chưa khốc liệt lắm. Thế nhưng mà những cái nơi như là vùng Tây Nguyên chẳng hạn, khi mà khô hạn đã kéo dài và đã gây ra rất là nhiều tổn hại đối với tình hình sản xuất nông nghiệp, thì sẽ có biện pháp gì cho những người nông dân ở đây ạ? Vấn đề khô hạn thì phải có nước, và nước thì phải tính lâu dài. Bộ Nông nghiệp cũng đang có rất nhiều các cái công trình để mà dẫn nước từ các cái thủy điện trên cao, từ phía Tây Nguyên, ví dụ thủy điện Ia Nhim, hoặc là để sau này có thể dẫn nước về cho Ninh Thuận, Bình Thuận. Và đặc biệt là Tây Nguyên thì các cái hồ chứa cũng phải được tu sửa, rồi phải được xây thêm. Water can be a danger or an advantage. Proper water resource management, in which the Netherlands is a global leader, could be a solution for Vietnam. With much of its landmass below sea level, the Netherlands utilizes a system of embankments, dikes, and sluice gates along the seafront and on the mouths of the rivers to prevent stormwater from surging in from the sea. The country is best known for its delta works, a massive chain of flood protection structures comprising dams, levees, and storm surge barriers. The Eastern Shroud Storm Surge Barrier is the largest of the 13 delta works constructions. These doors are normally open but can be closed under adverse weather conditions. This helps preserve saltwater marine life behind the dam and maintain fishing activities, while land behind the dam is safe from the water. With 2 millennia of experience in preventing floods and minimizing the impacts of sea level rise, the Netherlands is supporting Vietnam, particularly the Mekong Delta, to adapt to climate change and mitigate floods and salinity. Ông vừa kể ra một số những cái biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu, bởi vì nông nghiệp là một trong những cái ngành mà chịu ảnh hưởng tác động lớn nhất từ biến đổi khí hậu. Nhưng tuy nhiên nông nghiệp cũng là một trong những ngành mà góp phần vào cái biến đổi khí hậu. Vậy thì ngành nông nghiệp của Việt Nam cần phải có những cái biện pháp như thế nào, có những chiến lược phát triển như thế nào để có thể giảm thiểu những cái đóng góp vào biến đổi khí hậu như vậy ạ? Ngành nông nghiệp cũng là một trong những cái đối tượng phát thải. Đó là cái canh tác lúa nước thì phát thải khí metan, rồi cái chăn nuôi gia súc, quản lý phân hữu cơ của gia súc, rồi chế biến thì nó cũng phát thải. Nhận thức được cái vấn đề đấy thì Bộ Nông nghiệp cũng đã rất sớm ủng hộ các cái cam kết về biến đổi khí hậu của nhà nước cũng như của quốc tế. Đặc biệt là năm 2012 thì sau khi mà có cái chiến lược tăng trưởng xanh của quốc gia thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã xây dựng một cái chương trình kế hoạch hành động giảm phát thải khí kính cho đến năm 2020, là đảm bảo là giảm 20% cái khí nhà kính bằng các cái công nghệ, bằng các cái biện pháp canh tác tiên tiến, bằng các cái công nghệ tiên tiến, ví dụ như là xây dựng các cái hầm bioga để xử lý cái phân hữu cơ, rồi thay đổi khẩu phần thức ăn đối với gia súc để vừa là giảm cái phát thải khí metan, vừa tăng cái sản lượng sữa và thịt
của gia súc. Ông đánh giá ra sao về vai trò của nhà nước, của doanh nghiệp cũng như là của người nông dân trong cái việc mà phát triển nông nghiệp ứng phó với biến đổi khí hậu? Ứng phó biến đổi khí hậu thì nó không phải là dành cho một mình ai cả. Nhà nước phải tăng cường thêm các cái tìm tòi các cái công nghệ để giới thiệu cho người dân. Người dân thì tăng cường hiểu biết và chấp nhận các cái công nghệ, các cái biện pháp canh tác vào trong cái hệ thống canh tác của mình. Và đặc biệt ấy là phải cần có xây dựng một cái, tất cả trong ngành sản xuất đều cần phải xây dựng một cái gọi là sản xuất bền vững. Tức là anh phải đảm bảo được là gì, vừa là có lợi nhuận nhưng mà vừa là không làm ảnh hưởng, không phá hoại, không hủy hoại đến môi trường. Thì cái này phải có sự góp sức giữa nhà nước và nông dân. Tuy nhiên thì cũng cần rất nhiều cái sự hỗ trợ của nhà nước, đó là các cái công trình cứu cuộc sống của người dân, ví dụ như loại đê chắn sóng, rồi đê ngăn mặn, rồi là xâm nhập mặn, rồi là các cái cầu vượt lũ. Thì những cái đấy thì người dân chắc cũng không thể ý thức hết được, hoặc là người ta không tự làm được, mà phải có một cái sự tổ chức nào đó. Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Không có gì. And despite Vietnam's economic prospects in 2016 and upcoming years, scientists have warned that big economic achievements may be wiped out if Vietnam cannot find reasonable solutions to adapt to climate change. The country's agricultural production has already suffered from climate change impacts such as drought, saltwater intrusion, flooding, and other extreme events. Implementing agricultural production models that adapt to climate change is urgent than ever to reduce the losses that farmers and businesses suffer. And that's all we have for this episode of BizLine. Thank you very much for being with us. Feel free to log on to btv4.vn or youtube.com/btv4go to rewatch our program. And goodbye for now from Hanoi.